Hai người ai ăn chậm người ấy trả tiền. Thơm ngon nhức nách. Nước dùng đậm vị. Cay cay ngon ngon. Tôi ăn xong rồi. Không thèm quan tâm luôn. Tiếp tục thưởng thức. Trời ơi, trông ăn ngon quá. Để làm nốt miếng. Tôi ăn xong rồi, tính tiền đi nhé. Ai da, bị lừa rồi.